Đẹp lắm lắm. Anh à, anh thấy hoa lục bình có đẹp không anh? Đẹp lắm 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 lắm. Anh ơi, anh thấy cầu khỉ đẹp không anh? Không. Ủa sao vậy? Tại con khỉ đứng trên cầu nè. Ai vậy? Anh với ai? Hồi nãy giờ cứ lo khen đẹp đẹp thôi là nắng muốn chết luôn, mặt nhăn như khỉ không thấy gì hết trơn cái đội. Cái anh này. Đưa nhau về với miền vườn, mùa xuân này em hứa với anh, dẫn anh qua cầu khỉ uống nước dừa, chiều hóng mát bên sông. Anh sẽ kể em nghe nè chuyện của đôi bờ, nhớ thương nhau chỉ biết chờ con nước, chuyện hoa lục bình.